Các bạn ơi, hôm nay mình sẽ dẫn các bạn đến một quán bún ốc các bạn nhé. Đây là quán bún ốc của một bạn khán giả trung thành, thường hay xem video của Hà Nội Food và rất hay comment trên video của mình. Chính vì vậy mà mình sẵn sàng mình tìm hiểu quán bún ốc này. Thì khi mà tìm hiểu thì mình mới thấy rằng là bạn khán giả này lại là con cháu của cô Huệ. Cô Huệ là cô ấy có quán bún ốc nguội rất là nổi tiếng trong khu vực phố cổ. Quán của cô nằm ở Nguyễn Siêu các bạn ạ. Thì bạn này trước đây bạn ấy cũng lấy tên quán là bún ốc cô Huệ. Tuy nhiên thì bạn ấy muốn khẳng định cái thương hiệu, chính vì thế mà bạn ấy mới đổi tên thành một cái tên khác các bạn nhé. Thì hôm nay chúng ta đến đấy chúng ta thưởng thức để xem là quán bún ốc này ăn có ngon hay không. Và nếu như mà ngon thì chúng ta sẽ cho vào thêm vào cái sơ đồ ẩm thực của chúng ta. Còn nếu mà không ngon thì mình cũng chia sẻ thẳng thắn để chúng ta có thể là chúng ta biết đâu có thể là không phù hợp với mình nhưng mà phù hợp với rất nhiều bạn. Quan trọng là mình sẽ chia sẻ cho các bạn đúng cái hương vị thật mà mình cảm nhận các bạn nhé. Thường quay những món ăn lâu năm với lượng khách đông đảo ở Hà Nội thông qua sự đánh giá rất tích cực từ nhiều nguồn thông tin. Trước đây lấy tên bún ốc cô Huệ, bác cũng bảo là lấy tên bác nhưng mà thôi bảo là thôi cháu làm tên hai vợ chồng thì để sau này mình làm lâu lăn chẳng hạn đi anh, thì mình có cái thương hiệu. Thực ra thì nếu mà em lấy được cái tên của cô ấy thì nó sẽ được hưởng lợi một phần. Nhưng mà thôi thì xây dựng từ đầu để cho là về sau cái thương hiệu của chính mình thì nó cũng hay hơn. Anh thấy là ok. Sẽ thật là thiếu sót và bất công nếu không trao cơ hội cho những quán ăn non trẻ khao khát thể hiện niềm đam mê. Ngày hôm nay chúng ta cùng nhau tìm hiểu một quán ăn như vậy bởi có những lý do rất đặc biệt kích thích sự tò mò khám phá không chỉ của riêng ai. Em bán bún ốc nguội. Trước là bạn Đây là mẹ em. À thế là cô à? Cháu chào cô nhá. Thế là cô là trước bán bún ốc nguội ở đâu? Cô bán ốc nguội đi nói chung là đánh rong góc phố. Thế à? Nhà cô là có cô Huệ này, cô Huê này, cô nữa này, là ba chị em đều đi đánh rong. À thế à? Đến bây giờ là ba chị em lại có bác cửa hàng. Đấy, là chị Huệ là Nguyễn Siêu. Vâng. Chị Huê là Đặng Dung. Vâng. Đấy, còn đâu là bây giờ chị không đi nữa, chị nghỉ là chị cho cháu bán. Trước đây mình đã quay bún ốc của cô Huệ rồi. Ở đấy thì mình ăn, lần trước mình ăn rất là ngon. Em ơi cho anh hỏi hai bát này thì bát nào là 45, bát nào là 35 nhỉ? Bát này là 45.000, bát này là 35.000, đầy đủ riêu, bò, giò. Bát này là chỉ ốc không, ốc to, ốc nhỏ. À ốc to, còn đây là đầy đủ riêu bò đúng không? Vâng. Đây, ở đây là mình gọi hai bát để cho các bạn có thể là xem. Trước đây thì bạn ấy bán ở Lê Duẩn cơ. Nhưng mà do là ở cái khu vực đấy người ta lấy lại nhà, chính vì thế mà bạn ấy chuyển đến Cửa Bắc này. Địa chỉ này là 58 Cửa Bắc các bạn nhé. Ở đây xem đây là ớt này, ớt chưng, giấm ớt này, đây chắc là giấm bỗng cơ, xem có đúng giấm bỗng. Mình nghĩ là giấm bỗng bởi vì trước mình ăn bún ốc cũng vậy, đây đúng giấm bỗng. Giấm bỗng này được cái là nó rất là thơm luôn. Bát bên này thì là 45.000 này, còn bát bên này là 35.000. Về cái số lượng thì mình thấy là hai bát tương đương như nhau, mà thậm chí bát này mình thấy còn nhiều hơn luôn, cảm giác là như vậy. Nhưng mà có lẽ là do cái cách lúc mà người ta lấy thôi. Cái thứ hai là ở trong này thì nó đầy đủ hơn này. Ở đây như bạn nói là có riêu này, ốc to ốc nhỏ thì cũng giống như là ở bên này. Ngoài ra thì có thêm giò. Cái này là 45.000. À bên này là lại có cả hành khô này, nhưng mà trong khi đó thì bên này lại không có hành khô. Về cảm quan thì mình thấy nhìn rất là ấn tượng, vì là đầu tiên là hình thức cái bát nó cổ cổ, nhìn nó ngon hơn ấy. Ok, bây giờ mình sẽ thử từng thành phần trong này xem. Nước dùng ngon, nước dùng giống như là nước dùng của món bún ốc cô Huệ. Nó chua thanh này, cảm nhận đầu tiên nhé là mình thấy nó chua, sau đó thì mình thấy là bắt đầu cái vị cay, và cảm nhận kỹ hơn một chút xíu nữa thì mình lại thấy là nó có cái vị cua, vị ốc. Ok, trong này ốc này, ốc thì mình thấy con ốc nó cũng khá béo, 2 con ốc này, 3 con ốc này, trong này có 3 con ốc to và ốc nhỏ, ngoài ra có miếng thịt bò này. Mình cảm thấy nó hơi bở một tí. Con ốc này nhìn thì cũng béo, to. Ăn ốc tươi giòn các bạn nhé. Bên này là có riêu này. Riêu này rất thơm, nổi bật lên cái vị gạch cua. Nó không bị nhạt, đây còn giò nữa này. Giò thơm.
sụn không cứng, ăn nó có cái độ giòn. Phần đầu là cắn thấy hạt tiêu, mình thích hương vị hạt tiêu nó nhiều hơn. Bún ngắn đấy, sợi bún rất là ngắn, không cứng. Mỗi một bát bún và bát phở nếu mà mình mà không cho ớt vào thì mình ăn mình cảm thấy là nó rất là nhạt nhẽo. Đối với cả bún ốc này thì cái ớt chưng nó là một trong những loại ớt rất là phổ biến. Rau sống ở đây thì hơi héo, quán này đến thì vắng khách bởi vì là người ta mới mở được có vài ngày ở đây. Nhưng mà ăn mình thấy là bún ăn rất ổn và nước ngon. Cái cô mà đứng đằng sau thì đây, cái cô mà mặc áo xanh đen rồi kìa, áo sẫm màu kia, cô ấy là em của cô Huệ. Nhưng mà khi mà mình hỏi ra thì cô bảo là cô ấy không bán ở đây mà cô ấy, đây là con gái cô ấy bán. Hôm nay mình quay mà cô mới lên đây để cô ấy kiểu phục vụ để cho người trong quán ấy. Mới mở và nói chung nước dùng ở đây mình thấy là rất là ổn. Theo mình ấy thì mình muốn nó đậm đà hơn một chút nữa. Ăn cái món này nếu mà bạn nào mà không ăn với rau sống thì hơi phí nhá. Vị bùi thơm của rau sống nó làm cho cái miếng ăn nó ngon hơn rất nhiều. Có nhiều bạn ấy thì comment mình thấy là cũng rất là hay, có nghĩa là bảo là ông này sao hay ăn mà lúc nào ăn cũng thấy đội mũ ấy. Thực ra thì đây là thứ nhất là mình trên quan điểm là khi mà mình bỏ mũ ra thì mình có một cái gì đấy mà mình cảm thấy là mình không thích, đương nhiên là mình sẽ không nói rõ ra. Tuy nhiên thì đây cũng dần dần là trở thành cái thương hiệu kênh của mình ấy. Và cho dù như thế nào chăng nữa thì mình cũng sẽ không bỏ mũ ra. Nó cũng giống như là khi mà các bạn xem một cái kênh truyền hình nào đấy thì mỗi kênh người ta cũng sẽ đưa ra một cái thương hiệu, một cái đặc trưng riêng của kênh. Và đây cũng là đặc trưng của mình thôi. Và các bạn hãy cố gắng để quen với cả cái điều đó. Còn đối với mình ấy, quan trọng là cái kênh ẩm thực này là mình đưa đến cho các bạn những quán ăn ngon, có những cái trải nghiệm mà nó thực tế để giúp các bạn làm sao tìm được những cái quán ăn mà một cách chính xác nhất. Thì đấy là cái nghĩa vụ của mình. Mình sẽ tập trung hết sức và sẽ cải thiện, chắc chắn là sẽ cải thiện. Tất cả những cái đóng góp của các bạn chắc chắn là mình đọc, không phải ai khác đọc, chính mình là người đọc và mình sẽ cải thiện cái điều đó. Còn các bạn cũng thông cảm nếu như mà mình chưa thay đổi ngay được theo những cái đóng góp của các bạn, bởi vì lý do là nó là cái thứ nhất là nguồn lực, cái thứ hai là năng lực hạn chế. Mình cứ nói là năng lực hạn chế đi, bởi vì là mình muốn thay đổi lắm nhưng mà nó có quá nhiều thứ để mình phải suy nghĩ trong một quán, để mình làm thế nào để quay được một hình ảnh đẹp, đặt máy quay làm sao để cái góc nó đẹp, ánh sáng nó ra làm sao, rất nhiều thứ. Thì với năng lực hạn chế đấy thì mong các bạn cũng rất là thông cảm. Em ơi, trước đây là em bán ở Lê Duẩn thì em bán được bao lâu? Em bán được 3 năm anh ạ. Chủ cô ấy đòi nhà. Cô ấy đòi nhà thì cô bảo là cho con cô ấy để làm quán tóc. Sang bên này bán vắng khách có buồn không? Hơi buồn nhưng mà vẫn phải kiên trì cố gắng anh ạ. Hôm nay em bán hôm nay mới được hơn chục hôm. Thế nên quan trọng là em phải duy trì cái chất lượng. Vâng. Thế là bên kia là một ngày em bán được khoảng bao nhiêu bát? Bên kia thì một ngày em bán được, hôm nào đắt hàng thì em bán được hơn 100 bát. Còn hôm nào ế thì cũng bán được 100 bát. Lượng khách cũng ổn định. Anh hỏi câu này nhá. Vâng Lần này ạ. mình vắng khách như thế này thì làm thế nào để mà mình đảm bảo được cái hàng nó tươi mỗi một ngày mới em? Bởi vì là thường nếu mà vắng khách là mình sẽ bị thừa hàng đúng không? Vâng. Lượng khách em biết lượng khách ấy, là mình sẽ làm vừa đủ thôi. Vừa tầm hết bún là em cũng hết hàng luôn. Đấy thì là làm vừa được hàng tươi sống mà nó ăn nó đảm bảo. Thì Thuê cái có thuê đắt không? Anh thấy là mặt đường này. ở đây thuê cái này em thuê ở đây là 15 triệu. Làm nào để có bát bún ốc ngon hả em? Thì em cái mối ốc của em đấy thì em là ốc tuyển, phải nói là ốc tuyển. Em chọn những cái con ốc to đấy, béo, nó gầy chẳng hạn, ăn nó dai thì là khách hàng người ta sẽ chê. Thì lúc đấy là mình lại không có khách. Còn nước dùng thì chỉ có mỗi nước ốc này, nước luộc ốc đấy. Xong rồi gia giảm mì chính, cà chua là em đun chín lên xong mà cho giấm bỗng vào. Nói chung là chỉ có nước ốc thôi, gia giảm mì chính gia vị thế thôi. Đặc biệt là cái giấm bỗng
Cái giấm bỗng lúc nào phải chọn giấm bỗng ngon. Giấm bỗng ngon thì bao giờ nó mới nước của nó mới chuẩn được. Xưa này em đi với mẹ em là mẹ em gánh rong, đi đường sau để xách số nước ấy, leo khắp các con phố đấy. Giá thành thì em bán bát ốc bình thường là chỉ có 35.000 là ốc lẫn đấy. Ốc lẫn hay ốc to thì giá chung thế 35.000. Ăn đầy đủ thì là 45. Ai ăn bò giò thì cũng chỉ giá 30 thôi. Còn nói chung giá như em là từ giá 25.000 đến 45.000. Muốn gây dựng thương hiệu cho riêng mình, không dựa dẫm ỷ lại vào tên tuổi lớn. Hà Nội Food phần nào thấu hiểu và chúc bạn duy trì niềm đam mê, giữ vững và nâng cao chất lượng ổn định. Đừng phụ lòng khán giả yêu mến, muốn tìm tòi và khám phá ẩm thực đất Hà Thành. Về tổng thể bún ốc ở đây ăn khá là ngon, nó gần giống với hương vị của bún ốc cô Huệ. Nước dùng thì chua thanh và có vị cay, ốc ấy tươi, giòn. Cái mà mình không thích ở đây đấy chính là cái thịt bò ăn nó hơi bở một chút. Ngoài ra thì cái giò thì mình thấy ăn là nó cũng bình thường thôi. Gần đây ngày nào em cũng ăn. Em thấy bún ở đây thì ăn rất là mọi thứ đều vừa vặn. Vâng, khá là ngon. Đặc biệt là nước dùng. Nghĩa là nước dùng nó rất là ngọt và ốc thì giòn, đậu thì thơm. Nói chung là mọi thứ là đều ổn. Và giá cả theo em thì nên nhiều ốc chúng ta. Cảm ơn các bạn đã xem hết video nhé.